Đó bạn nha, chưa phá cái xin bên mới gì đây. Phải xong nhiệm vụ đã thư nghìn dặm kế hoạch đảo hoạt đó Ruto mới được làm này. Cặp thế giới sẽ ảnh hưởng đều khó, à level càng cao thì càng khó. Okay. Mọi người sẽ có hiệp video nói chung có đánh nhau cho vui rồi. Quên thấy luôn các bạn nha. Được luôn á cả. Giống như Paymon nó chỉ gì này chứ không phải là mình. Cái địch tưởng tượng bây giờ ơi. Okay. Xếp thưởng nào à, độ khó điều chiến, độ khó cực hạn, bla bla bla. Cái này là sau 6 tiếng nữa mở thôi. Gì vậy? Hoàn thành độ khó cực hạn sẽ mở khóa cái này à, khi mà em chậm này đi. There's no end to this. One with nature. Clouds high. The birds call. Nói chung độc lập chứ không? Cái gì đánh nhau thôi đúng không? Đấy. Mình đâu có sợ gì đâu. Into the wind. Witness the power. Everybody, stand back. Fallen leaves. Adorn my. Quá nhiều vậy, đánh mới đã nè. There's no time to go. One with wind and cloud. Go in. Let me leave you a curse. Tôi quên quẹ quá, tôi không thấy gì luôn. Rồi. Tôi chỉ nốt cái còn lại nè. Chứ không vậy thôi à. Em mấy con kia rồi. Ow! Bẩn thế! Giữ đánh được phát nào cũng đánh được gần chục hit. Fallen leaves, adorn my night. Time to go. The wind knows. Clouds high. The birds is keep flying. Rain cutter. Go in. Oh, à, là kịp rồi bao chứ cho. Wind strike. Fallen leaves. Adorn my knight. Everybody stand back. My flame. Why do they never miss? Rain outlines your face. Witness the power of Gugwa. Know my sword. Em chết mấy lần. Retribution. To the fairy. Going in. Clouds high. The birds come. Time to act. Rain cutter. Rain outlines your face. Confident. Everybody stand back.
Trời ơi, chạy đến lén mày. Mệt phết. Cái đã, má quay đồng. Đã chưa? Còn gì nữa không? Rồi, vậy bữa nay khiêu chiến ở đây rồi. Rồi, cảm ơn anh em đã theo dõi nha. Hẹn lại anh em những clip sau. À, bữa nay có livestream bắt mới nha. Nhớ đón xem. Tôi không có like nhưng mà tôi sẽ đi đập code cho mấy ông. Đấy, rồi. Đi xem livestream này.